Có một nơi trên núi Két mà nếu chỉ nhìn từ bên ngoài, bạn sẽ không thể tưởng tượng bên trong lại có cảnh đẹp như thế này. Hôm nay mình tìm đường lên chùa Bạch Vân, nhưng vừa bắt đầu đã bị lạc vào một bãi đá khổng lồ nằm treo leo trên núi. Sau đó tìm được đường lên chùa thì lại gặp một con dốc cao đến mức xe máy phải bỏ lại bên dưới. Mình gửi xe rồi bắt đầu leo bộ. Hết dốc này đến dốc khác, những bậc thang ngoằn ngoèo kéo dài lên núi, leo được một đoạn là phải đứng lại nghỉ. Nhưng khi lên tới chùa Bạch Vân, mình chưa vào chùa ngay mà đi thẳng ra phía sau, nơi có những hang núi rất đặc biệt. Đúng lúc này, chùa bị mất điện. Bên trong hang tối gần như hoàn toàn, mình chỉ có thể bật đèn điện thoại để tìm đường. Đi sâu vào một đoạn, bất ngờ trước mắt xuất hiện một cửa hang mở ra từ trên cao. Và cảnh tượng nhìn xuống bên dưới thật sự khiến mình phải đứng lại. Nhưng đó chưa phải điều bất ngờ nhất. Phía sau chùa Bạch Vân còn cả một hệ thống hang núi mà mình chưa biết sẽ dẫn tới đâu. Cùng mình khám phá từ đầu đến cuối chuyến đi này nhé. Phải đi xuống dưới luôn. Ít lần. Sau khi chạy xe một đoạn, lúc này mình vẫn chưa tìm được chính xác đường lên chùa Bạch Vân. Mình cứ nghĩ chắc phải có một con đường nào đó dẫn vào sâu bên trong núi, nên vừa chạy vừa quan sát hai bên đường để tìm bảng chỉ dẫn. Nhưng rồi mình lại vô tình đi lạc vào khu vực này. Trước mắt mình lúc này là một bãi đá khá rộng, với rất nhiều những tảng đá cuội lớn nằm chồng lên nhau. Có những tảng đá nhìn khá cao, muốn leo lên phải lựa những chỗ có độ dốc vừa phải để bước lên. Ban đầu mình cũng hơi bất ngờ, vì mình không nghĩ trên núi Két lại có một khu vực đá như thế này. Nhìn từ xa thì tưởng chỉ là một bãi đá bình thường, nhưng khi leo lên trên mới thấy địa hình ở đây khá thú. Mình thử leo lên một vài tảng đá cao hơn để xem cảnh phía trên như thế nào. Từ trên này nhìn xuống, khung cảnh xung quanh cũng khá đẹp. Những hàng cây xanh trải dài bên dưới, xen giữa là những khu vực núi đá và phía xa là cảnh đồng bằng. Đứng ở độ cao này nhìn xuống mới cảm nhận được địa hình của núi Két thay đổi khá nhiều, chứ không phải chỉ có những con đường bằng phẳng để đi lên. Đặc biệt là những tảng đá ở đây có hình dạng rất khác nhau. Có tảng khá tròn, có tảng lại xếp chồng lên nhau thành từng cụm. Một số vị trí còn có những khoảng trống giữa các tảng đá, nhìn khá giống những khe đá tự nhiên. Mình cũng phát hiện trên khu vực này có một vài miếu nhỏ được người dân lập để thờ cúng. Không gian xung quanh khá yên tĩnh, nằm giữa cây cối và những tảng đá lớn nên tạo cảm giác rất đặc biệt. Mình tranh thủ đi một vòng để khám phá thử khu vực này. Có những chỗ chỉ cần leo lên thêm một chút là góc nhìn lại thay đổi hoàn toàn. Đứng trên một tảng đá cao nhìn xuống, mình mới thấy lúc nãy mình đi lạc cũng không hẳn là một điều đáng tiếc. Nếu cứ chạy thẳng lên chùa Bạch Vân thì có lẽ mình đã bỏ qua một khu vực khá thú vị như thế này. Tuy nhiên, mục đích chính của chuyến đi hôm nay vẫn là chùa Bạch Vân. Sau khi khám phá một vòng bãi đá, mình quay trở lại xe và tiếp tục tìm đường lên chùa. Lúc này mình vẫn chưa biết phía trước sẽ là một con đường dốc đến mức phải bỏ xe lại bên dưới, rồi tiếp tục leo bộ bằng những bậc thang ngoằn ngoèo lên tận núi. Và đó mới thật sự là phần thử thách của chuyến đi hôm nay.
Sau khi khám phá xong khu vực bãi đá, mình quay trở lại xe và tiếp tục lên đường tìm chùa Bạch Vân. Lúc này mình đã biết mình đang đi đúng hướng, vì phía trước bắt đầu xuất hiện bảng chỉ dẫn lên chùa. Mình chạy xe chậm lại để quan sát đường, vì khu vực này khá nhiều ngã rẽ, nếu không để ý rất dễ đi lạc. Cuối cùng mình cũng thấy một con hẻm có bảng chỉ dẫn lên chùa Bạch Vân. Mình chạy xe vào bên trong và lúc này đường vẫn còn khá dễ đi. Hai bên chủ yếu là cây cối, nhà dân và một vài hàng quán nhỏ. Nhưng càng chạy sâu vào trong thì mình bắt đầu nhận ra con đường đang dốc lên khá rõ. Ban đầu mình vẫn nghĩ chắc chạy thêm một chút nữa là tới chùa. Nhưng càng chạy, con dốc càng cao. Mình phải giữ ga đều và chạy thật chậm, vì đường bắt đầu có những đoạn dốc khá đứng. Nhìn phía trước mà thấy con đường cứ tiếp tục leo lên, mình cũng bắt đầu thắc mắc không biết xe máy có thể chạy tới tận chùa được hay không. Đi thêm một đoạn nữa thì mình gặp một quán nước nhỏ. Mình dừng xe lại hỏi cô chú ở đây xem còn bao xa nữa mới tới chùa Bạch Vân và có thể chạy xe lên tiếp hay không. Cô chú nói từ đây xe máy không chạy lên được nữa, muốn lên chùa thì phải gửi xe lại rồi đi bộ. Nghe vậy mình cũng hơi bất ngờ. Mình nhìn chiếc xe của mình rồi nhìn lên con đường phía trước. Thôi thì gửi xe lại cho chắc chắn. Mình khóa xe, mang theo những thứ cần thiết rồi bắt đầu đi bộ lên núi. Và chỉ mới đi được vài bước, mình đã hiểu ngay tại sao người ta không cho xe máy chạy lên. Trước mắt mình là một con dốc khá cao. Con đường phía trước gần như dựng lên theo sườn núi. Nhìn từ dưới lên, mình còn không thấy hết đoạn đường phía trên. Lúc này mình mới thấy may mắn vì đã nghe lời người dân gửi xe ở bên dưới. Nếu cố chạy xe lên đây thì có lẽ vừa nguy hiểm, vừa rất khó kiểm soát xe. Ngay gần đó cũng có bảng thông báo xe máy không được chạy lên phía trên. Mình tiếp tục đi bộ và bắt đầu quan sát địa hình. Ở đây có hai hướng đi. Một bên là một con đường khá dốc, nhìn giống đường dành cho những loại xe chuyên dụng có khả năng leo dốc tốt. Còn ngay bên cạnh là một con đường bậc thang dành cho người đi bộ. Và tất nhiên, mình chọn đường bậc thang. Thật ra lúc nhìn từ dưới lên, mình cũng nghĩ chắc leo một chút là tới. Nhưng thực tế hoàn toàn khác. Con đường bắt đầu bằng những bậc thang nối tiếp nhau, rồi cứ thế uốn qua trái, qua phải theo hình zigzag để giảm độ dốc. Mỗi lần leo hết một đoạn, mình lại thấy phía trước còn một đoạn khác. Leo một con dốc, rẽ qua một đoạn, lại xuất hiện thêm một con dốc nữa. Lúc này mình mới bắt đầu thấm cái cảm giác leo núi thật sự. Mình đi chậm thôi, không cố leo quá nhanh. Cứ leo được một đoạn thì mình dừng lại nghỉ, uống chút nước rồi mới tiếp tục. Đứng nghỉ giữa núi cũng có cái thú vị riêng. Nhìn xuống phía dưới, con đường lúc nãy mình vừa đi qua giờ đã thấp hơn khá nhiều. Càng lên cao, cây cối hai bên càng nhiều, không khí cũng có cảm giác mát hơn. Nhưng điều khiến mình chú ý nhất là những bậc thang này. Có những đoạn khá bằng phẳng, nhưng cũng có những đoạn dốc liên tục. Vì đường đi theo hình zigzag nên mỗi lần đến một khúc cua, mình lại tò mò không biết phía sau khúc cua đó còn bao nhiêu bậc nữa. Có lúc mình vừa leo xong một đoạn và nghĩ chắc sắp tới rồi. Nhưng nhìn lên, vẫn còn đường. Thế là lại tiếp tục. Mình cứ đi như vậy, từng đoạn một. Điều thú vị là trên đường mình cũng gặp một vài người dân địa phương đi lên núi. Có người mang giày thể thao, trang phục khá đơn giản, nhìn giống như họ thường xuyên lên đây đi bộ hoặc tập thể dục. Nhìn mọi người đi khá bình thản, mình mới thấy có lẽ đối với người địa phương thì con đường này đã quá quen thuộc. Còn với mình, đây là lần đầu tiên nên đoạn nào cũng có cảm giác mới. Càng lên gần phía trên, cảnh vật bắt đầu thay đổi. Từ dưới nhìn lên chủ yếu là những con dốc và cây xanh, nhưng khi lên cao hơn thì bắt đầu có những khoảng trống giữa cây cối, có thể nhìn xuống cảnh vật phía dưới. Mình lại dừng chân một chút để nghỉ và tranh thủ quay cảnh. Nhìn từ đây xuống mới thấy mình đã leo được một đoạn khá cao. Nhưng phía trước vẫn còn một đoạn nữa. Thôi thì đã đi tới đây rồi, tiếp tục thôi. Mình lại bước lên từng bậc. Một đoạn, rồi một đoạn nữa. Có những lúc chân bắt đầu mỏi nhưng mình vẫn cố giữ nhịp đi chậm và đều. Cuối cùng sau khá nhiều lần nghỉ dọc đường, mình cũng bắt đầu nhìn thấy khu vực phía trên. Lúc này mình biết là mình sắp tới chùa Bạch Vân rồi. Nhưng có một điều mình chưa biết. Mình cứ nghĩ lên tới chùa thì sẽ vào tham quan chùa trước.
Nhưng khi nhìn thấy khu vực phía sau, mình lại phát hiện một lối đi dẫn ra nơi được gọi là sân tiên. Phía sau còn có những hang núi rất đặc biệt. Và mình quyết định chưa vào chùa vội. Mình muốn đi khám phá khu vực hang núi phía sau trước. Bởi vì nghe nói từ bên trong những hang này có thể đi ra một vị trí rất cao trên núi, nơi có thể nhìn xuống toàn bộ cảnh vật bên dưới. Nhưng lúc này mình chưa biết bên trong hang lại đang rất tối. Và mình sẽ phải dùng chính chiếc điện thoại của mình để soi đường đi tiếp. Đường này chứ. Chở cầu thang rồi. Cái này đi xuống hang nè. Phải đi xuống hang không? Ừ. Anh coi rồi hả? Mưa. Chỗ đó nãy mình chạy ngang cái đường trắng. Ừ. Mua vé mới thấy được. Mưa. Sao đi xuống hả? Ừ. Ừ. Mình bước vào bên trong và càng đi sâu thì ánh sáng bên ngoài càng yếu. Một lúc sau thì gần như không còn nhìn thấy gì nữa. Đúng lúc này mình mới phát hiện khu vực bên trong đang bị mất điện. Không có đèn chiếu sáng, trong hang tối hơn mình tưởng rất nhiều. Mình đành lấy điện thoại ra, bật đèn LED lên rồi dùng ánh sáng từ điện thoại để soi từng bước đi. Đi chậm thôi, vì trong điều kiện ánh sáng yếu thì chỉ cần không để ý một chút là rất dễ bước hụt. Mình vừa đi vừa chiếu đèn về phía trước. Bên trong hang khá yên tĩnh, chỉ có tiếng bước chân của mình vang lên giữa những vách đá. Có những đoạn hang khá hẹp, mình phải chú ý quan sát đường đi. Nhưng vì đã lên tới đây rồi nên mình muốn đi tiếp xem phía cuối hang có gì. Cứ đi thêm một đoạn, rồi thêm một đoạn nữa. Bỗng nhiên phía trước bắt đầu xuất hiện một chút ánh sáng. Lúc đầu chỉ là một vùng sáng rất nhỏ. Mình nghĩ chắc phía trước có một khe đá nào đó. Nhưng càng tiến lại gần, ánh sáng càng rõ hơn.
Và rồi mình nhìn thấy một cửa hang mở ra ngay trên cao. Chỗ cúng là gì? Đi theo đi hỏi nhiều quá. Cái gì là Phật ơi. Đừng có chụp hình ngay chỗ đó kìa. Chứ đâu. Cái gì là Phật? Từ trong bóng tối bước ra ngoài, cảm giác hoàn toàn khác. Bên ngoài ánh sáng tràn vào, còn phía dưới là một khoảng không rất rộng. Đứng từ cửa hang nhìn xuống, mình có thể thấy cây cối trải dài bên dưới và cảnh vật ở phía xa. Lúc này mình mới hiểu tại sao người ta lại nói khu vực hang núi phía sau chùa Bạch Vân có những góc nhìn rất đẹp. Một bên là vách đá, một bên là cây xanh, phía trước lại mở ra cả một khoảng không rộng lớn. Mình đứng ở đây một lúc để ngắm cảnh và tranh thủ chụp vài tấm hình. Điều thú vị là nếu chỉ đứng bên ngoài nhìn vào, có lẽ mình sẽ không nghĩ phía sau những vách đá này lại có một lối hang dẫn ra một vị trí cao như vậy. Mình cũng khá bất ngờ vì lúc đi vào gần như không thấy gì do mất điện, phải dùng đèn điện thoại để dò đường. Vậy mà đi qua một đoạn tối như vậy lại bất ngờ gặp một cửa hang mở ra giữa vách núi. Sau khi chụp vài tấm ảnh, mình tiếp tục quan sát xung quanh. Mình phát hiện khu vực này còn có những lối đi khác dẫn sang các hang và bậc đá bên cạnh. Thế là mình lại tiếp tục khám phá. Lúc này mình mới nghĩ, có lẽ phía sau chùa Bạch Vân còn nhiều thứ thú vị hơn mình tưởng rất nhiều. Cái dấu người ta đào. Khu vực cấm. Phía trên đây có một cái hang tự nhiên. Đây thờ Địa Tạng. Cái 30 Phật bên đây. Được. Đây là không có đường lên. Lên thử. Ây dồi. Cũng hơi rợn người ấy chứ. Đi xuống, đi xuống. Quay khúc này quay lên. Chỗ cầu thang đó nè. Đứng bên này nè. Cái bậc thềm này ghê quá.
phải đi xuống dưới luôn á. Cái họ leo lên nữa hả? Đâu có leo lên, có thể là đi xuống luôn á. Đúng rồi. Đây là ngay khúc nào vậy? Ừ. Nếu có đường bậc thang có thể đi thẳng lên. Chắc là cái đường thẳng thẳng xuống dưới cái mấy chỗ nhà đó là có thể có Google Maps nó chỉ đúng. Đi thẳng lên trên chỗ mấy võng nãy. Ừ. Em coi hình em. Đẹp, bông thiệt luôn đó. Ơi bông tím coi bông đẹp nó kìa. Cái máy quay lên. Trời ơi. Không bằng con kia. Bên trong. Ít là liền mà nó chạy theo mình luôn đó hả?
Em phải xử rồi chứ dễ vậy tha. Nó đủ mở cái gì giống nó là lấy ra chứ có gì đâu. Lâu hơn, cắt phải mau. Ừ. Cắt đây nè. Cắt chữa này cắt ngày mai lên cắt tiếp á. Ba mẹ nó mới đứa con cái gì mà không bắt nó được trời. Bắt gì mặt vừa xuống này nó chạy theo mặt nó lấy xe dọc liền luôn vậy đó. Trời tập coi đã vậy thôi kêu Sáu ra đi rồi lại rồi. Nó thấy nó rung hết rồi. Trời ơi dùng nít không mà sợ hết đời quá vậy. Tỷ mẹ. Nó cắt lên cắt như điện chùa nó cắt điện. Nó bỏ đoạn này chắc là chạy xuống là bỏ lại này cái gì. Nó cắt hai đoạn này nó cắt đoạn trên nữa.